Vâng, hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người với channel của mình. Mình là Dương Đạn, hôm nay mình sẽ chơi truy kích Zumbai với nick nick lan 1199. Mình sẽ review khẩu M4A1 laser vĩnh viễn với cả con rom thường. Nick này thì mình chưa mua được con rom bóng ma. Cái nick này là nick phụ, mình không hề nạp nữa. Mình có nạp còn nạp ít. Ai gì quay đầu thôi. Gọi nào, hoặc là mình dùng code. Mình dùng code các bạn nhá. Mình sẽ nhạc Nguyễn Linh. Nếu các bạn muốn nào link nhạc thì comment ở phía bên dưới, mình sẽ cho các bạn link nhạc. Và đã vào trận nào. Mình dùng map để chơi zombie chúa quỷ. Thì muốn chơi map thì các bạn hãy liên hệ với mình, hướng dẫn các bạn chơi trên map book. Mình ngu người. Đúng rồi đấy, có chiến này. Không. Thì theo như anh An nói thì khẩu này RAM rất là to. Rất phê. Sự cái lag đấy nào. Đấy, sự cái lag của các bạn ạ. Nick này nick đao phong của mình. Đây là mình chưa chơi đao phong. Chỉ đao phong rồi, không thấy gì cả ngoài đao phong. Thằng bắn đấy à? Chỉ chơi đao phong rồi nha các bạn ạ. Đấy, luôn. Ơ thật ra mình nõm rồi, không chơi nick này nữa nữa. Sẽ chơi nick này. Cái này không có khẩu đấy thì mình chơi khẩu này nhá các bạn nhá. Chơi tạm cho các bạn xem thôi chứ mình đi cùi mà. Nghèo đi cùi thôi lại làm blue nick gần full sống rồi. Ước gì hai khẩu này các bạn này. Khẩu này đi AI có nhưng mà khó. AK47 quay trong kho lam. Kho lam thì anh đi xe rồi này đã có rồi. Mày công nhận, ôi trời ơi, cuối cùng mình phải chết. Ngu người. Ủa đông vãi. Thôi. Bây giờ trận đấu được bắt đầu nhá. Khi trong quá trình quay video nó hơi lag, các bạn thông cảm. Mình cho các bạn mẹo bắn vào ngáy rồi mới cận chiến, như này là mới hay. Cái này mình nhận gift code này, cái này mình nhận gift code, mình dùng gift code hết.
mình đều dùng cái code đó. Không có gì mà mình mua đâu. Tiền đâu ra mà mình mua đúng không? Channel của mình là channel gần như là không nạp tiền. Không mỡ à? Ai, không máy kính này. Ở đây chính là tốt rồi, bị cận chiến rồi đây nhá các bạn nhá. Chắc là channel của mình chẳng cần review đi soi này nữa. Phải, Thảo không để mình cận chiến tốt vậy cả. Ai. Này, ui, bình tĩnh nào. Bình tĩnh nào. Dùng cái set này đua tốt phải gọi là mắc phê rồi các bạn. Ui, nhậu thế. What à? Đổ bố. Mày chứ mày không? Anh phải ăn được. Anh phải ăn được mày. Anh quyết tâm ăn được mày. Mày cận chiến nào? Người bắn chết đây đi. Cái thanh niên nhà giàu có đi cho bệnh viện các thứ. Vũ Lộc à? Ai? Mày cầm AK gỗ à? Mày cầm AK gỗ mà mày ghê gớm. Ôi, quả mít. Nào thật. Thà cứ bắn đấy à? Anh điên rồi ấy. Mai thử ra mà. Ai. Ngồi ra nào để anh bắn đi nào. Có sáng ăn lây nhiễm luôn. Ngu người. Nero lấy điểm ạ. Mày ngu người. Con này ạ, hài chưa hay lắm. Ăn này ngu à? Mình biết xàm xịt. Mày không biết anh bị đi đường ngược à? Vai!
Nó rồi đấy. Ai mày Vũ Lộc đúng không? Mày nó phải cày của mày không rồi. À trời, cầm đánh độc. Ôi thế là mình do mình cái cô cái thời rất là nhỏ. Thôi thì mình sẽ tạm dừng video của mình tại đây nhá. Xin chào tất cả mọi người.